Rồi được rồi, chứ không vô hả? Chứ không vô đi, không vô với bảo quậy con thích quá rồi. Rồi được. Thay đồ đi. Chứ vô sao đi. Không thay đồ đâu. Cậu em đang chơi mà hay gì? Em đang chơi. Giờ đi mày, cái thằng nước đen thui rồi. Rồi quay nằm đâu rồi, nằm luôn. Không đi ẩm là biết nó.